Xin chào tất cả mọi người. Trong phần luyện dịch báo tiếng Pháp của bài này, tôi xin giới thiệu một bài báo trích từ trong báo Le Courrier du Vietnam, số ra ngày mùng 4 tháng 12 năm 2021, tức là cách đây một tuần lễ. Báo Le Courrier du Vietnam là một cơ quan ngôn luận bằng tiếng Pháp số 1 của Việt Nam, trực thuộc Thông tấn xã và đã đi vào hoạt động từ năm 1964, tức là cách đây khoảng gần 60 năm. Đề tựa của bài này là Augmenter la valeur du café de haute qualité, tức là bài này nói về một vấn đề nông nghiệp của Việt Nam. Khi các anh chị đọc các cái bài báo của Le Courrier du Vietnam và một số các cái báo tiếng Pháp khác, chẳng hạn như là Vietnam Plus, thì chúng ta sẽ nắm bắt được một số các cái thông tin đặc thù của Việt Nam với các cái từ ngữ mà người ta diễn tả các cái hoạt động kinh tế, văn hóa, xã hội, chính trị của Việt Nam. Cái bài này có nghĩa là gia tăng cái giá trị của cà phê chất lượng cao. Augmenter làm cho nó cao hơn, gia tăng cái giá trị la valeur du café de haute qualité, chất lượng cao. Le café est l'un des produits clés de la région de Haut-Plateau du Centre, de la province de Zalaï en particulier, avec une saveur très spécifique grâce au sol rouge basaltique fertile et aux conditions climatiques idéales. Cependant, la marque Café de Zalaï n'est pas à la hauteur de ses potentiels. Khi chúng ta tập dịch thì tôi sẽ hướng dẫn các anh chị tìm ra cái logic của câu. Chúng ta không có thể đọc một số từ, một nhóm từ rồi chúng ta dịch. Nếu dịch như vậy chúng ta không nắm bắt được cái lý luận, cái logic của câu. Trong câu này chúng ta sẽ thấy những cái giới từ de và à bên dưới, và tôi khoanh vòng lại để cho anh chị thấy đây là những cái giới từ nó quy định cái cấu trúc của câu. Cà phê là một trong những cái sản phẩm chủ đạo của cái vùng Tây Nguyên. Produit clé, chúng ta thấy cái chữ clé này là chìa khóa này. Un mot clé là một cái từ khóa để chúng ta tra tìm ở trong trang mạng internet đó. Produit clé là một cái sản phẩm khóa, tức là một sản phẩm chủ đạo. Cà phê là một trong những cái sản phẩm chủ đạo của vùng Tây Nguyên và của tỉnh Gia Lai. Như vậy chữ đờ này đi theo với cái danh từ này, sản phẩm của cái này và đặc biệt là của tỉnh Gia Lai. Còn chữ đơ này là để nối kết la province với danh từ chỉ cái tỉnh, tên của cái tỉnh đó. Chữ đơ này không dính dáng tới hai cái đờ kia. Cà phê là một trong những cái sản phẩm chủ chốt của vùng Tây Nguyên và đặc biệt là của tỉnh Gia Lai, với một cái hương vị rất đặc thù. Saveur, một cái hương vị specific là đặc thù, khác với các cái nhóm, các cái loại khác. Chúng ta dừng lại ở đây. Le Haut-Plateau du Centre, chúng ta không có được nối bởi vì đây là aspiré. Le Haut-Plateau, ô là cao, plateau là một cái vùng bình nguyên. Một cái bình nguyên nó bằng phẳng nhưng mà nó ở trên cao, chúng ta gọi là Tây Nguyên, tức là một cái loại đồng bằng nhưng mà nằm ở trên cái độ cao, chúng ta gọi là Le Haut-Plateau. Le Haut-Plateau du Centre, Centre là miền Trung của nước Việt Nam. Ở nước Việt Nam chúng ta có cái hình thể dài, miền Bắc, miền Trung và miền Nam, thì Tây Nguyên nó nằm ở miền Trung, người ta gọi đây là vùng Tây Nguyên. Chúng ta dịch lại, cà phê là một trong những sản phẩm chủ chốt của vùng Tây Nguyên và đặc biệt en particulier của tỉnh Gia Lai, avec une saveur très spécifique, với một cái hương vị rất là đặc thù, rất là đặc biệt, nhờ vào grâce à là chúng ta thấy một cái giới từ là nhờ vào. Thứ nhất, nhờ vào cái đất đỏ Bazan rất là phì nhiêu, và thứ hai là nhờ vào các cái điều kiện khí hậu rất là lý tưởng. Như vậy chữ O là gồm có A và L, O này là gồm có A và Lê là đi theo chữ grâce. Như vậy chúng ta phải dịch với một cái hương vị đặc biệt, đặc thù, nhờ vào cái loại đất đỏ Bazan phì nhiêu và nhờ vào các cái điều kiện khí hậu lý tưởng. Sol rouge basaltique, đất nó có màu đỏ như là gạch. Basaltic là cái loại đất của các cái phun trào của các cái núi lửa. Thì chúng ta biết cả cái vùng Tây Nguyên xưa kia là các cái vùng núi lửa nó phun lên và cái dung nham ở trong lòng đất phun ra, và sau này
trở thành cái loại đất đỏ, người ta gọi là đất đỏ Bazante. Cependant, la marque Café de Gia Lai n'est pas à la hauteur de ses potentiels. Với những cái điều kiện lý tưởng như vậy, đất đỏ phì nhiêu, khí hậu ôn hòa, tuy nhiên cái thương hiệu La Marque, cái thương hiệu cà phê Gia Lai chưa ở cái độ cao so với các cái tiềm năng của nó, tức là chưa xứng tầm, chưa ngang tầm. Chúng ta coi lại, un produit clé là một cái sản phẩm chủ lực, une saveur là một cái hương vị specific đặc thù, le son rouge bazantique đất đỏ Bazan, fertile là phì nhiêu, danh từ là la fertilité, idéal là lý tưởng, tức là adjective không phải là danh từ, être à la hauteur de đi với danh từ, ngang tầm, xứng tầm với cái gì, un potentiel là một cái tiềm năng. Le ministère de l'Agriculture et du Développement Rural a lancé le projet de développement d'un café de haute qualité pour la période 2021-2030, dont l'objectif est de répondre à la demande croissante en café spécial sur les marchés nationaux et étrangers, tout en améliorant la valeur ajoutée et la compétitivité des produits du café vietnamien sur le marché mondial, contribuant au développement durable de la filière café du Việt Nam. Tôi vừa mới đọc qua một cái đoạn kế tiếp, và trong cái đoạn này chúng ta không có cái gì về cấu trúc cần giải thích để giúp các anh chị dịch. Chúng ta dịch một cách bình thường. Tuy nhiên trong đoạn này các anh chị để ý tới hai cái động từ có cấu trúc đi với giới từ répondre à, contribuer à. Répondre à là trả lời, tức là đáp ứng, contribuer à là đóng góp. Le ministère de l'Agriculture et du Développement Rural, rural là adjective của campagne, của nhà quê. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề xuất một cái kế hoạch phát triển cái cà phê chất lượng cao cho cái giai đoạn 2021-2030, tức là khoảng 10 năm. Và cái mục tiêu của cái dự án này là đáp ứng với cái nhu cầu đang gia tăng của cái loại cà phê đặc biệt trên các cái thị trường trong nước và thị trường nước ngoài, và vẫn đồng thời cải thiện cái giá trị gia tăng và cái tính cạnh tranh của các cái sản phẩm cà phê Việt Nam ở trên thị trường thế giới, và như vậy đóng góp vào cái sự phát triển bền vững của cái ngành cà phê của Việt Nam. Như vậy chúng ta thấy một cái câu nó rất là dài, từ đầu cho tới cuối chờ một câu, nhưng mà dịch rất là dễ bởi vì nó không có chồng chéo về các cái đại từ, về các cái động từ đi với giới từ. Bộ Phát triển Nông thôn, le ministère de l'Agriculture et du Développement Rural, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Cái ông bộ trưởng của cái bộ này là un ministre. Chúng ta có mười mấy bộ un ministre, và mỗi ministre này lãnh đạo một cái bộ là ministère. Lancer, để chúng ta thấy ở đây, lancer cái nghĩa đầu tiên là cầm một cái vật gì để ném ra xa. Lancer là ném. Lancer có một cái nghĩa khác là giới thiệu cho quần chúng biết, tức là faire connaître dans large public. Public là công chúng, rộng lớn, biết được tới một cái gì. Lancer là giới thiệu một cái sản phẩm hay là một cái người hay bất cứ một cái chuyện gì cho đại bộ phận quần chúng biết. Và chúng ta thường nghe là một cái nghệ sĩ, thường là một ca sĩ được lancer, tức là được một cái ca sĩ đàn anh đàn chị giới thiệu cho quần chúng biết và từ đó bắt đầu nổi tiếng. Chúng ta thường dùng cái chữ lancer là theo cái nghĩa này. Như vậy Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phát động một cái kế hoạch phát triển cà phê chất lượng cao, le café de haute qualité, cho cái giai đoạn pour la période 2021-2030, mà mục tiêu của cái dự án này, dont l'objectif, tức là objectif de ce projet. Chúng ta đây là cái pronom relative thay cho chữ projet đi trước, và mục tiêu của cái dự án này là đáp ứng lại. Répondre nghĩa đen là trả lời, répondre à la demande đáp ứng nhu cầu đang gia tăng về cái loại cà phê đặc biệt trên
các thị trường trong nước và nước ngoài. Các anh chị để ý, Les Marchés là số nhiều, nhưng mà National không có S, Étranger không có S, tức là thị trường trong nước chỉ có một, thị trường nước ngoài cũng chỉ là một từ. Như vậy hai cái từ này là adjective cho cái danh từ này, do đó danh từ này đi theo adjective 1 và adjective 2, chứ không phải là cứ thấy danh từ là đương nhiên chúng ta để cái tính từ ở số nhiều phù hợp với danh từ này, bởi vì ở đây là có hai tính từ đi theo một danh từ, một tính từ, hai tính từ, và hai cái này tạo ra đi theo một cái danh từ số nhiều. Ở trên các cái thị trường trong nước và nước ngoài, tout en améliorant la valeur ajoutée. La valeur ajoutée là giá trị gia tăng, đây là giá trị được thêm vào. Chúng ta có cái chữ thuế giá trị gia tăng, taxe à valeur ajoutée, TVA. Tiếng Anh thì đọc ngược lại là VAT, tiếng Pháp đọc là TVA, taxe à valeur ajoutée. Thuế giá trị gia tăng thì đây là một cái khái niệm về kinh tế học. Tôi chỉ nói sơ qua là một cái sản phẩm thô khi đưa ra thì nó chưa có giá trị gia tăng. Khi chúng ta chẳng hạn như lúa gạo rồi xay sát, rồi đóng gói, rồi quảng bá, tất cả những cái đó nó làm cho cái hạt gạo từ cái đồng ruộng nó trở nên nó có một cái giá trị khác, và người ta đánh thuế vào cái phần đó. Thuế đó gọi là thuế giá trị gia tăng. Thì cà phê cũng như vậy, hái ở trên cây xuống nó đã có một giá trị mà giá trị thô. Khi chúng ta chế biến, chúng ta xay, chúng ta sát, chúng ta rang, chúng ta đóng gói cho hương vị vào và đóng nhãn mác và chúng ta đưa ra thị trường, đó là cái giá trị gia tăng, và người ta đánh vào cái giá trị gia tăng, cái trị giá này, và cái thuế đánh vào cái giá trị này gọi là thuế giá trị gia tăng, taxe à valeur ajoutée. Chúng ta có cái chữ améliorant, động từ améliorer, làm cho tốt hơn. Ở trong này có cái adjective là meilleur, meilleur là tốt hơn, améliorer làm cho tốt hơn, và vẫn làm cho tốt hơn cái giá trị gia tăng và cái tính cạnh tranh của các sản phẩm của cà phê Việt Nam trên thị trường thế giới. Các anh chị để ý cái chữ la competitivité, là bởi vì nó xuất phát từ cái tính từ competitive, tính từ là có tính cạnh tranh. Chẳng hạn là chúng ta thấy đi theo một cái danh từ như là un prix competitif, một cái giá cạnh tranh. Cái sản phẩm đưa ra cái giá này thì người ta rất dễ mua bởi vì nó cạnh tranh với các cái sản phẩm khác. Competitive có hai chữ y phải không ạ? Competitive thì danh từ cũng như vậy, competitivité. Và cái danh từ là la competition có nghĩa là sự đua tranh, sự cạnh tranh. Ở trong thể thao thì là một cuộc thi đấu cạnh tranh giữa các cái cầu thủ, các cái vận động viên hoặc là các cái đội bóng, là competition. Và vẫn cải thiện cái giá trị gia tăng và cái tính cạnh tranh, la competitivité des produits du café vietnamien sur le marché mondial, contribuant au développement durable. Développement là phát triển, durable là bền vững, là tức là kéo dài, xuất phát từ động từ durer. Cái sự phát triển nó kéo dài, chứ không phải phát triển trong một thời gian ngắn, một cái thời hạn ngắn rồi nó biến mất, như vậy là không có bền vững. Phát triển mà kéo dài, người ta dịch là phát triển bền vững, và như vậy đóng góp vào cái sự phát triển bền vững của cái ngành cà phê của Việt Nam. Chữ filière tôi tạm dịch như vậy, bởi vì filière nếu mà dịch cho đầy đủ nó là tổng thể những cái hoạt động liên quan tới việc làm ra một cái sản phẩm. Sản phẩm ở đây là cà phê. Tất cả những cái hoạt động gì đóng góp vào cho cái việc sản xuất ra cà phê, người ta gọi là filière. Như vậy tôi tạm gọi là cái ngành sản xuất cà phê đây. Ngành sản xuất cà phê tức là trồng trọt, rồi hái, xay sát, rồi rang, rồi ướp hương, rồi đóng gói. Tất cả những cái sản phẩm, những cái hoạt động liên quan tới việc làm ra một cái sản phẩm, người ta gọi là filière. Như vậy nó rất là dài, tôi tạm dịch là ngành. Tôi dịch lại cái này, Bộ Phát triển
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề xuất, đã phát động một cái dự án phát triển cái loại cà phê chất lượng cao cho cái giai đoạn 2021-2030, và mục tiêu của cái dự án này là đáp ứng được cái nhu cầu gia tăng về một cái loại cà phê đặc biệt trên thị trường nội địa và thị trường nước ngoài, đồng thời vẫn làm cải thiện cái giá trị gia tăng và cái tính cạnh tranh của các cái sản phẩm của cà phê Việt Nam trên thị trường thế giới, và đồng thời cũng đóng góp vào sự phát triển bền vững của ngành sản xuất cà phê của Việt Nam. Jalai est l'une des deux localités des hauts plateaux du centre à bénéficier de ce projet. Trần Quốc Hùng, président du conseil d'administration de la coopérative d'affaires et de services agricoles Vingtiêm dans le district de Chusé, a déclaré qu'en participant au projet de café de haute qualité, les agriculteurs bénéficient des avantages comme l'augmentation du prix du café d'exportation. Selon lui, afin d'avoir des produits standards et de qualité, les coopératives doivent se concentrer sur la sensibilisation des agriculteurs à l'amélioration et à la modernisation des processus de culture, de récolte et de transformation. Ở trong bài này có cái phần dưới, tôi sẽ hướng dẫn các anh chị dịch cho nó có một cái cách logic. Còn các cái hàng trên thì chúng ta chỉ để ý các cái động từ đi với dưới từ. Beneficier de, được hưởng lợi từ, hưởng lợi. Participer à, tham gia vào. Se concentrer sur, tập trung về, tập trung vào. Gia Lai là một trong hai địa phương của vùng Tây Nguyên được hưởng lợi từ cái dự án này. Ông Trần Quốc Hùng là chủ tịch hội đồng quản trị của cái hợp tác xã và của các cái dịch vụ nông nghiệp tên là Vingtiêm ở trong cái huyện Chư Sê. Ông ta đã tuyên bố rằng khi tham gia vào dự án cà phê chất lượng cao thì các nông dân được thụ hưởng những cái lợi điểm, chẳng hạn như là việc gia tăng giá của cà phê xuất khẩu. Chấm. Các anh chị thấy cả cái đoạn này không có gì về logic hết. Chúng ta cứ từ từ chúng ta dịch. Tôi xin dịch lại. Gia Lai là một trong hai địa phương của vùng Tây Nguyên được thụ hưởng về cái dự án này. Ông Trần Quốc Hùng là chủ tịch hội đồng quản trị của hợp tác xã La Coopérative, là một cái hợp tác xã và các cái dịch vụ nông nghiệp tên là Vingtiêm ở trong cái huyện Chư Sê. District dùng cho các cái huyện của các tỉnh, đồng thời dùng cho các cái huyện ngoại thành của các thành phố lớn như là thành phố Hà Nội, thành phố Sài Gòn. Có các cái huyện ngoại thành ở Sài Gòn như là huyện Củ Chi, huyện Nhà Bè, các cái huyện ở vòng ngoài ở xa xa gọi là huyện. Của huyện Chư Sê, ông ta đã tuyên bố rằng khi tham gia vào cái dự án cà phê chất lượng cao thì bởi vì đây nó là participe présent, nó là gerundive, thì chúng ta chỉ làm một cái mệnh đề phụ, coi như một cái định phụ, và đây mới là mệnh đề chính này. Đã tuyên bố rằng khi tham gia vào cái dự án cà phê chất lượng cao thì các người nông dân được thụ hưởng những cái lợi điểm, chẳng hạn như là việc gia tăng giá cà phê xuất khẩu. Theo ông ta, để có được những cái sản phẩm chuẩn và có chất lượng standard là đúng chuẩn, thì các hợp tác xã phải tập trung vào việc gây ý thức cho người nông dân về cái việc cải thiện và về cái việc tối tân hóa các cái quy trình về trồng trọt, về thu hái và về chế biến. Ở đây có cái vấn đề về dịch thuật, tôi xin hướng dẫn các anh chị như thế này. Theo ông ta, tức là ông Trần Quốc Hùng, để có được các cái sản phẩm chuẩn và các cái sản phẩm có chất lượng thì các hợp tác xã phải, chúng ta phải thêm chữ thì. Chúng ta coi lại cái chữ une coopérative là một cái hợp tác xã. Động từ là coopérer à quelque chose, hợp tác với cái gì? Coopérer. Danh từ là la coopération, hợp tác.
Như vậy cái hợp tác xã này là cooperative, và từ đây nó thoát thai nó ra cái loại hình của các cái siêu thị Việt Nam rất nổi tiếng mà tất cả chúng ta đều biết, ở hầu hết các cái địa phương đều có. Co-op Mart. Co-op Mart, Mart là danh từ tiếng Anh, co-op là tên lấy từ C-O-O-P, bởi vì ở Khởi Thủy thì Co-op Mart là một cái hợp tác xã mua bán, hợp tác xã thương mại, và sau đó phát triển thành cái siêu thị đầu tiên của người Việt Nam và lấy tên là Co-op Mart. Co-op Mart là xuất phát từ hình của một cái chữ là chữ hợp tác xã. Và tôi dịch lại, theo ông ta, để có thể có được những cái sản phẩm chuẩn và những cái sản phẩm có chất lượng thì các hợp tác xã phải tập trung vào, ở đây người ta dùng cái giới từ sur, se concentrer sur, tập trung, nhưng mà tiếng Việt Nam chúng ta dịch là vào, tập trung vào cái việc này. Cái việc này là gì ạ? Sensibilisation. Sensibilisation tức là cái việc gây ý thức cho các người nông dân, gây ý thức cho các người tham gia giao thông chẳng hạn, gây ý thức cho toàn dân chẳng hạn. Sensibilisation. Như vậy động từ là sensibiliser. Sensibiliser quelqu'un à quelque chose, gây ý thức cho ai. Ở trong cái động từ sensibiliser chúng ta thấy có cái thành phần là adjective sensible. Sensible là nhạy cảm. Sensible có thể là dễ mùi lòng, dễ xúc động. Một cái người sensible thì dễ mùi lòng, dễ xúc động, dễ khóc, cũng có thể là dễ cười nữa, tức là nhạy cảm. Và làm sao cho, chẳng hạn là cái câu ví dụ là sensibiliser l'opinion à un problème, có một cái vấn đề gì mà thực tế đặt ra thì bây giờ các cái cơ quan chính quyền rồi văn hóa xã hội, các báo đài phải làm sao cho dư luận được đánh động dư luận, tức là làm cho dư luận có cái ý thức về cái vấn đề này. Chứ nếu mà chúng ta không có cái hành động này, không có cái công việc này thì cái có thể là cái hành động này, cái vấn đề này không ai biết, và cái công việc làm cho mọi người biết ý thức tới cái vấn đề này người ta gọi là sensibiliser. Ở bên phương Tây, ở bên Pháp người ta hay dùng cái chữ này lắm, ở trong báo chí, trong sách báo rất hay dùng sensibiliser, phải đánh thức cái ý thức của người dân. Và danh từ là sensibilisation. Thì các anh chị để ý động từ sensibiliser quelqu'un hoặc quelque chose à quelque chose, động từ thì có à, thì bây giờ danh từ cũng phải có à thế này. Phải tập trung vào cái việc gây ý thức cho các người nông dân về, ở đây là về này, về một cái vấn đề, thì ở đây là về cái việc cải thiện và về việc tối tân hóa. Đây là tập trung đánh thức ý thức của người nông dân về hai chuyện. Chuyện thứ nhất là phải cải tiến, làm cho tốt hơn. Việc thứ hai phải làm cho có hiện đại hóa các cái quy trình về trồng trọt, về thu hái, récolte là gặt hái, cà phê thì là hái, và chế biến, transformation. Như vậy các anh chị để ý, khi chúng ta thấy những cái giới từ này chúng ta đừng có xem nhẹ, chúng ta đừng coi thường, chúng ta phải xem các cái giới từ này nó đi với cái gì. Tại vì khi có một danh từ hay một động từ nó đề xuất ra một cái giới từ, và nếu có cái thứ hai thì nó lại phải lặp lại cái giới từ đó lần thứ hai. Như vậy hai cái giới từ này đi theo cái danh từ đó hoặc đi theo cái động từ đó, và chúng ta phải dịch cho nó khớp. Thái Như Hiệp, président du conseil d'administration et directeur de la SARL Vĩnh Hiệp, a déclaré que les entreprises vietnamiennes doivent relier activement les régions et les provinces pour se développer et créer ensemble des produits de qualité. Để chúng ta coi cái chữ viết tắt SARL là những chữ đầu của các cái chữ Société à responsabilité limitée, société à responsabilité limitée. Responsabilité là sự trách nhiệm, limité là hạn hẹp, là giới hạn. Công ty trách nhiệm hữu hạn, chúng ta viết tắt là SARL. Ông Thái Như Hiệp, chủ tịch hội đồng quản trị và là giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn Vĩnh Hiệp, đã tuyên bố rằng các xí nghiệp Việt Nam phải tích cực liên kết, nối kết các cái vùng miền và các tỉnh lại để có thể phát triển và cùng nhau tạo ra những cái sản phẩm có chất lượng. Như vậy trong cái đoạn này không có cái gì về logic hết, chỉ là các cái từ mới thôi. Để chúng ta coi cái đoạn cuối cùng,
Lê Văn Hiến, hay là Lê Văn Hiên, chef du conseil de gestion des projets agricoles relevant du ministère de l'Agriculture et du Développement rural, a déclaré que, chúng ta tạm dừng ở đây, ông Lê Văn Hiến là trưởng cái ủy ban quản lý các cái dự án nông nghiệp trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Relevant đây là participe présent, động từ relever de quelque chose, trực thuộc một cái quyền, tức là dépendre de l'autorité, trực thuộc quyền chứ không phải là thuộc về. Nó khác với appartenir. Appartenir là thuộc về, chẳng hạn như là một cái huyện gì đó thuộc thành phố Sài Gòn, thuộc thành phố Hà Nội, đó là thuộc về. Còn đây là trực thuộc quyền, nằm dưới cái autorité. Đây là một cái ủy ban quản lý các cái dự án, một cái ủy ban quản lý các cái dự án nông nghiệp. Cái ủy ban này trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Như vậy chúng ta dùng chữ relevant là participe présent. Đã tuyên bố rằng pour atteindre les objectifs du projet, để có thể đạt được các cái mục tiêu của cái dự án này, les coopératives doivent changer leur structure organisationnelle, thì các cái hợp tác xã phải thay đổi các cái cấu trúc về tổ chức. Thì chúng ta có cái chữ organiser, động từ organiser là tổ chức, organisation là một cái tổ chức. Bây giờ adjective của nó là organisationnel, các cái cơ cấu về tổ chức. Phải thay đổi các cái cơ cấu về tổ chức, thay đổi các cái phương pháp sản xuất, thay đổi các cái cách tiếp cận, les approches, và nhất là phải tập trung vào cái việc la mise en œuvre. Œuvre là một công trình, mise là danh từ của động từ mettre, mettre en œuvre là đưa vào hoạt động các cái tiêu chí, các cái tiêu chuẩn mà các cái xí nghiệp xuất khẩu đòi hỏi. Chúng ta có thể hiểu một cách đại thể như thế này. Ở đây là các cái chương trình phát triển cà phê chất lượng cao của hai cái tỉnh Gia Lai và một cái tỉnh khác nữa, thì tất cả các cái xí nghiệp, các cái hợp tác xã, các người nông dân phải xây dựng cho được các cái tiêu chí, đưa vào thực hiện các cái tiêu chí mà các cái công ty xuất khẩu nó đòi hỏi. Các công ty xuất khẩu thì làm việc với các cái thị trường nước ngoài, họ yêu cầu các cái tiêu chí nào thì người nông dân cũng như là các hợp tác xã phải tuân theo, phải đáp ứng lại các cái tiêu chí, các cái đòi hỏi đó. Thưa các anh chị, cái bài này nó có lẽ nó cũng có phần khô khan đối với một số người, nhưng mà tôi cốt ý đưa vào để cho các anh chị quen với cách một số các cái từ ngữ, các cái hoạt động của nền kinh tế Việt Nam, hoặc là các cái ngành khác như là xã hội, chính trị, văn hóa, giáo dục của Việt Nam tôi sẽ đưa sau này. Tôi xin chào tất cả mọi người.